anh em đến kênh YouTube của Rambo Thật. Giới thiệu sau được cho anh em nha. Con này là máy đời mới nè, Puta đời mới COSV. Này dòng TA 500, TA 6, TA 7 tới đời này. Số thì nó từ quá trời luôn. Này là số sới này. Cứ chạy nè, chậm nè. Cút nhào luôn, con này cút nhào luôn nè. Đó. Rất là chậm luôn. Thôi cho thứ khác đi, về đi, về số 2 đi. Nhanh tí. Lên số nhanh tí nữa đi, chậm quá. Là số luôn, 6 luôn. Ở chạy ra tí thôi.
da này. Em thương mại đấy nha, ra 800 đó là 1 2 3 4 5 6 cái này chậm em coi thì cái đăng ký này cũng tắt nè, bên này là số sớ, bên này là full chạy, này là sai trục lắp nó sai xung quanh luôn. Quay đầu là này muốn quay đầu là quay đầu là hết mê ly. Sai lại được luôn. Nên muốn chơi tạc luống, tạc hàng hay là sớ rãnh bét hàng bét máng gì bét được hết luôn. Rồi xin kết thúc video tại đây nha. Anh em ủng hộ kênh Râm Bô Thịt, nhớ đăng ký kênh.